Kính thưa chư quý thính giả và chư quý đồng đạo, liên tục chương trình đến bài Tiếng chuông cảnh tỉnh. Bài này được Đức Thầy sáng tác lối tháng 2 tại miền Đông năm 1946 để khuyên anh em tín đồ Hòa Hảo chấm dứt các cuộc xung đột với Việt Minh. Nam mô A Di Đà Phật. Hãy tỉnh giấc hỡi muôn ngàn chiến sĩ, mở lòng xa thương nghĩ sanh linh. Đồng bào ai nỡ dứt tình mà đem chém giết để mình an vui. Dù lúc trước nếm mùi cay đắng, kẻ độc tài đem tặng cho ta. Sau này tòa án nước nhà sẽ đem kẻ ấy mà giá tội hình. Lúc bấy giờ muôn binh xâm lược đang đạp dài non nước Việt Nam. Thù riêng muôn vàng cho cam, cũng nên gác bỏ để làm nghĩa công. Khắp Bắc Nam lạc hồng một dòng, tha thứ nhau để sống cùng nhau, quý nhau từng giọt máu đào, để đem máu ấy tưới vào địch quân. Đấng anh hùng gian lừng bốn bể, các sắc dân đều nể điều gì. Đồng bào nỡ giết nhau chi, bản vượt tương trì lợi lộ ngư ông. Hỡi những kẻ có lòng yêu nước, nghe lời khuyên tình được giấc mê. Anh em ta hãy quay về, hiệp nhau một khối chớ hề phân ly. Đã đảo bọn Nam Kỳ nô lệ, kiếp cuối lòn thế hệ qua rồi. Lời vàng kêu gọi khắp nơi, anh em chiến sĩ nhớ lời ta khuyên.
Nam mô A Di Đà Phật. Đệ tiếp theo là bài tiếng chuông cảnh tỉnh. Hải tình giấc hỡi muôn ngàn chiến sĩ, mở lòng ra thương nghĩ sanh linh. Đồng bào ai nỡ dứt tình, mà đem chém giết để mình an vui. Dù lúc trước nếm mùi cay đắng, kẻ độc tài đem tặng cho ta. Sau này tòa án nước nhà sẽ đem kẻ ấy mà giáng tội hình. Lúc bây giờ muốn binh xâm lược, đang đạp dài non nước Việt Nam. Thù riêng muôn vàng cho cam, cũng nên gác bỏ để làm nghĩa công. Khắp Bắc Nam hay là không một người giống, tha thứ nhau để sống cùng nhau. Quý nhau từng giọt máu đào, để đem máu ấy tưới vào địch quân. Đấng anh hùng vang lừng bốn bể, các sắc dân đều nể đều vì. Đồng bào nỡ giết đi nhau chi, bàn vật tương trì lợi lỗ ngư ông. Hỡi những kẻ có lòng yêu nước, nghe lời khuyên tình được giấc khi mê. Anh em lớn nhỏ hoài về, hiệp chung một khối chớ hề phân ly. Đã đảo bọn Nam Kỳ nô lệ, kiếp cuối lòn thế hệ qua rồi. Lời vàng kêu gọi khắp nơi, anh em chiến sĩ nhớ lời ta khuyên. Nam mô A Di Đà Phật.